Trong một năm phải đối mặt với dịch Covid, người ta dần phải tập thay đổi những thói quen. Đầu tiên là đeo khẩu trang, rửa tay thật kỹ và hạn chế tập trung đông người, thay vì rủ bạn đến chơi nhà. Tiếp theo là đừng có hất tóc một cách vô tư như vậy. Này cô kia, chúng tôi bắt đầu có thói quen lập group anti rồi đấy. À quên, đây là kênh tin tức công nghệ mà nhở. Hãy quen dần với việc mua điện thoại mà không có sạc đi, chúng tôi còn phải bảo vệ môi trường cơ mà. Và cũng là thay đổi thói quen, năm nay Galaxy S21 sẽ ra mắt sớm hơn 1 tháng. Galaxy S21 đã chốt ngày ra mắt vào 14 tháng 1 tại sự kiện Samsung Unpacked, là trái với thông lệ hàng năm là cứ tháng 2 thì mới ra dòng flagship này. Và đâu là lý do mà họ lại thay đổi cái thói quen như vậy? Đây là Hinews đặc biệt và chúng ta sẽ cùng tìm hiểu xem vì sao lại như thế. Lý do đầu tiên có lẽ là để chiếm spotlight. Trong showbiz thì để chiếm spotlight, người ta có thể mặc size dress code dù là một vị khách không mời mà đến trong một show thời trang. Nhưng trong giới công nghệ, khi mà các tập đoàn công nghệ tỷ đô đang cạnh tranh nhau từng ngày vô cùng gay gắt, thì để chiếm spotlight, Samsung cần phải đi tắt đón đầu. Và Samsung đã tổ chức Unpacked vào ngày 14 tháng 1 thay vì tháng 2 hàng năm như thông lệ. Việc đánh phủ đầu ngay trước CES vốn được xem là một trong nhiều sự kiện công nghệ hàng năm, thu hút nhiều nhà sản xuất smartphone ra mắt sản phẩm trong khuôn khổ sự kiện, đã cho thấy tham vọng muốn chiếm spotlight của Samsung tại thời điểm này. Đi tắt đón đầu như Samsung, người ta sẽ phải dùng các mỹ từ để nói về chiếc flagship này. Amazing, good job em. Không, câu này cũ rồi, cần những từ hòa mỹ hơn. Chiếc smartphone mở đầu cho thập kỷ mới, flagship mở đầu cho kỷ nguyên công nghệ, người anh cả của dòng họ Android. Lý do thứ hai có thể là vì Samsung đang muốn biến Galaxy S21 trở thành một đầu tàu để kéo những chiếc smartphone ở tầm trung như là dòng A, thậm chí là dòng M. Khi đó thì sau khi mà đã phô trương được những sức mạnh trong công nghệ hay là những thiết kế đẹp mắt của mình, thì rất có thể những chiếc smartphone tiếp theo chỉ là phiên bản cắt giảm bớt một vài tính năng xịn sò mà thôi. Đem đến tâm lý cho người dùng, khi không thể sở hữu flagship thì mua tầm trung cũng được, giống như chiến lược hãng từng áp dụng trên các đời A2016, 2017. Cho nên việc tung ra flagship càng sớm, đem đến một đầu tàu đúng nghĩa, sẽ kéo theo cả một dàn line-up smartphone theo sau, sẽ hay hơn là tung một chiếc smartphone mang tính dự báo. Thêm một bằng chứng cho giả thuyết này chính là đến hiện tại đã giữa tháng 12, chúng ta vẫn chưa nghe tin tức gì về những chiếc điện thoại tầm trung kế nhiệm A51 hay A71. Và lý do thứ ba, theo mình nghĩ, đó là muốn tận dụng cơ hội mua sắm hậu đại dịch. Tết Nguyên đán cũng đã sắp đến rồi và các nước Đông Á là một thị trường vô cùng quan trọng của Samsung. Tết đến, ai lại không muốn có những mô hình thật đẹp với một chiếc điện thoại xịn sò của Samsung? Từ giữa tháng 1 trở đi, đúng vào thời gian chuẩn bị Tết của nhiều quốc gia như Hàn Quốc, Việt Nam, Trung Quốc. Dĩ nhiên, đây sẽ là thời điểm mua sắm nhộn nhịp và người dùng chi mạnh tay hơn so với các ngày lễ thông thường. Chưa kể đến thời điểm này lại rất phù hợp với các chiến dịch marketing, bán hàng. Một yếu tố nữa là S21 có thể muốn trở thành kẻ cản chân trước sự bành trướng của iPhone 12 trên thị trường, khi trong thời điểm này chưa một siêu phẩm nào có thể cạnh tranh được với iPhone 12. Nếu Samsung không nhanh chóng đưa ra một đối trọng đủ lớn, trong tâm trí người dùng sẽ dần quên mất sự tồn tại của những chiếc điện thoại cao cấp khác ngoài iPhone. Với tất cả những lý do nêu trên, cộng với việc là S21 năm nay sẽ có giá giảm từ khoảng 100 cho tới 150 đô la so với thế hệ tiền nhiệm, thì liệu đã đủ để giải thích vì sao S21 ra mắt sớm hay chưa? Còn các bạn có háo hức về sự kiện này không? Và liệu chiếc Galaxy S21 này có đủ sức thuyết phục các bạn chi tiền ra để mua chúng? Hãy để lại bình luận cho chúng mình và cũng đừng quên like, share cũng như subscribe cho channel của Thế giới di động các bạn nhé. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại!